Cooking Ngon xin kính chào các bạn. Ngày hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn làm bánh khép Suzette. Thì bánh khép Suzette này bắt nguồn vào ngày lễ Chandeleur, tức là ngày hội nến của những người Thiên Chúa giáo. Cái lễ này xảy ra vào mỗi ngày 2 tây tháng 2 mỗi năm. Thì người nông dân Thiên Chúa giáo đó, người ta sẽ đốt một cái nến cháy trong một ngày. Bởi vì cái ngọn nến này đã sẽ xua đuổi đi những cái niềm rủi ro của mùa đông và mang lại hạnh phúc cho cái gia đình của họ suốt một năm. Và tại sao cái bánh khép này lại trở thành tên là bánh khép Suzette ở nước Pháp? Là bởi vì năm 1896 thì có một vị vua tương lai của nước Anh đã đến nước Pháp. Và ông ở trong một cái hotel rất là lớn. Người đầu bếp của cái hotel này đã mới sáng tác ra một cái bánh khép làm bằng nước trái cam và xin ông hãy đặt tên cho cái món bánh tráng miệng này. Thì ông mới đặt tên cho cái bánh khép này là bánh khép Suzette. Từ đó dân tộc Pháp vào mỗi ngày 2 tây tháng 2 mỗi năm thì người ta làm cái bánh khép Suzette này, người ta ăn để tưởng nhớ đến cái ngày lễ đó. Để làm cái bánh Suzette này cho nó có mùi cam thơm thì mình cần phải dùng đến trái cam không có chất hóa học. Và mình bào cái vỏ nó như thế này nè các bạn. Và mình sẽ bào 2 trái cam. Bây giờ thì mình sẽ cắt trái cam ra ha. Để mình bóp, mình lấy nước nha. Rồi bây giờ mình bắt đầu ha. Mình đổ trứng vô, đường, để cho bột không bị đóng cục thì mình phải để từ từ sữa, từ từ bột vô, không có để cùng một lúc sữa này cùng một lúc bột. Mình đổ bơ vô nha các bạn. Tiếp tục đổ sữa vô hết. Sau đó thì mình đổ nước cam vô. Đó. Các bạn thấy không? Cái bát nó không có bị do cục lại. Để làm cái sauce cho cái bánh Suzette này thì các bạn phải cắt cái vỏ của cái trái cam ra như vậy nha. Không cần nhiều đâu, chỉ cần 2 trái là vừa rồi. Rồi mình dùng chảo không dính ha, để mình làm bánh khép nha các bạn. Mình để một chút xíu bơ còn mềm. Một chút xíu thôi. Rồi bây giờ mình coi cái bánh nó chín chưa nha các bạn. Nó chín rồi đây nè. Đó. Đó, nó chín rồi thì bây giờ mình gấp nó lại làm 4 nha. Thôi rồi đó. Voilà.
Bây giờ thì mình bắt đầu làm cái sauce nha các bạn. Mình để bơ vô ha. Mình để cái chảo nóng quá. Rồi mình bỏ cam, lúc nãy mình cắt vỏ đó rồi mình cắt nó nhuyễn như vậy nè các bạn. Bây giờ mình nấu cho nó chín. Để lửa thật nhỏ nha. Bây giờ mình để đường vô nha các bạn. Mình để thật là nhanh, đường bỏ vô á. Rồi mình sẽ đổ nước cam vô nha các bạn. Đó. Cái vỏ cam nó tiếp tục chín ở trong cái sốt. Vỏ cam khi mình nấu như thế này là mình tưởng rằng nó sẽ đắng, nhưng mà nó sẽ không đắng đâu nếu mà mình nấu cho nó chín nha các bạn. Mà nó lại rất là thơm. Mình để cái nắp chảo để cho cái vỏ cam nó chín nhanh hơn nha các bạn. Đó, bây giờ các bạn thấy này ha, mình phải verify coi cái vỏ cam này nó đã chín chưa nha. Nó đã chín rồi, và cái nước sốt của nó đặc như vậy nè bạn. Đó, nó sánh như vậy nè. Đó. Thì bây giờ các bạn bắt đầu bỏ khép vô. Để lửa hơi lớn một chút nha các bạn. Mà đừng có lớn quá, tại vì nó sẽ bay hết cái hơi nước á. Rồi, mình lật cái này lại ha. Các bạn dùng rượu 40 độ ha. Thường á, là rượu Grand Marnier. Sinon có thể dùng rượu Cointreau, hay là rượu này là rượu hâm. Đồng mình có rượu hâm, bây giờ mình xài rượu hâm nha. Đó, bây giờ mình để một chút rượu rum vô. Nếu mà các bạn làm cho trẻ em ăn á, thì các bạn không cần phải để rượu vô đốt ha. Còn mình người lớn mình ăn thì mình để rượu vô đốt, nó có cái mùi rượu ca lên rất là thơm ngon. Đó, mình đợi cho lửa tắt đi rồi nha các bạn. Bây giờ đó thì mình tắt bếp nha. Lửa đây tắt rồi mình mới tắt bếp. Và bây giờ mình mới để nó lên cái dĩa nha các bạn. Đó, bây giờ mình đổ cái nước sốt lên nha các bạn. Tại cái nước sốt này nó có cái mùi rượu rất là ngon nha. Thường á, là một cái liều lượng mình cho các bạn á, là làm được 10 cái bánh khép như vậy. Bây giờ mình sẽ ăn thử coi nó ra làm sao nha. Nhất là bây giờ nó có cái được đốt rượu lên đó. Super bon. Nó có cái vị cam ha, nó chua nó ngọt mà nó có cả cái mùi rượu nó lên nữa. Rất là ngon các bạn hãy thử làm đi. Thôi mình xin cảm ơn các bạn nha. Hẹn gặp trong chương trình sau. Xin kính chào các bạn. Au revoir.